Làm thế nào để trở nên toàn vẹn, cào dung và quá trình cá nhân hóa? Ý thức và vô thức không thể tạo thành một thể thống nhất khi một trong hai bị đè nén và tổn thương bởi cái còn lại. Nếu chúng phải cạnh tranh, ít nhất hãy để đó là một cuộc chiến công bằng với quyền bình đẳng cho cả hai bên. Cả hai đều là khía cạnh của cuộc sống. Carl Jung, trong các video trước về cái bóng, tôi đã thảo luận về thế giới vô thức và cách chúng ta có thể nhận ra biểu hiện của nó trong hành vi của mình. Theo nhà tâm thần học người Thụy Sĩ Carl Jung, sự tự nhận thức cuối cùng là sự hòa nhập của vô thức vào ý thức. Đây được gọi là quá trình cá thể hóa, tiến trình tự nhận thức. Bây giờ, chúng ta hãy cùng tìm hiểu sâu hơn. Quá trình cá thể hóa rất phức tạp, vì vậy, để thực hiện video này, tôi đã cố gắng đơn giản hóa thông tin tôi tìm được khi nghiên cứu video và kết hợp chúng với một vài quan sát. Trước khi đi sâu vào quá trình cá thể hóa, điều cần thiết là phải làm rõ các yếu tố liên quan: bản ngã, cái tôi, nhân cách, ý thức và vô thức, cái bóng và anima, animus. Theo Jung, cốt lõi của nhân cách chúng ta có một thứ gọi là bản ngã. Bản ngã là tổng thể của ý thức và vô thức. Tuy nhiên, vấn đề là phần lớn bản ngã nằm ẩn trong tiềm thức. Một phần của tiềm thức đó không thể xâm nhập được. Có một phần vô thức cá nhân bao gồm tất cả thông tin trong tâm trí của một cá nhân, không dễ dàng có được, như những ký ức bị kìm nén hoặc lãng quên về bản ngã hoặc môi trường. Ngoài ra, còn có một vô thức tập thể về cơ bản là giống nhau ở tất cả mọi người và có lẽ cũng được chia sẻ giữa tất cả các thành viên cùng loài. Ví dụ, loài chó đều có chung một bản năng. Điều này cũng đúng với con người. Dung nhận thấy rằng vô thức tập thể của con người cũng tạo ra một loạt các nhân vật nguyên mẫu, là những biểu tượng phổ quát mà chúng ta thấy trong các thần thoại trên khắp thế giới. Những nguyên mẫu này cũng có xu hướng xuất hiện trong giấc mơ. Ví dụ về những điều này là người anh hùng, kẻ lừa đảo, ông già thông thái, người mẹ vĩ đại và thậm chí là Chúa. Những hình tượng này không phải là nguyên mẫu cố định, mà là sự thể hiện những gì còn ẩn chứa trong tiềm thức bằng ngôn ngữ cổ xưa mà hầu hết con người đều có thể nhận ra. Dung nói, tôi gọi những mô típ này là nguyên mẫu, và theo tôi, đó là những hình thức hoặc hình ảnh mang tính chất tập thể xuất hiện trên khắp trái đất như những thành phần của huyền thoại và đồng thời là những sản phẩm cá nhân, bản địa có nguồn gốc vô thức. Trước khi đi sâu hơn vào tiềm thức, tôi muốn khám phá 4 yếu tố chính mà chúng ta sẽ tìm thấy trong ý thức và vô thức, tạo nên tâm lý và từ đó hình thành nên bản ngã. Đó là bản ngã, nhân cách, bóng tối, anima hoặc animus. Cái tôi. Cái tôi tồn tại trên cả ý thức lẫn vô thức và về cơ bản là câu chuyện chúng ta tự kể với chính mình về con người mình, được tích lũy qua nhiều năm thông qua những trải nghiệm khác nhau, nhưng cũng là sản phẩm trực tiếp của nhận thức rằng, theo một cách nào đó, chúng ta tách biệt với người khác. Sự nhận thức này xảy ra trong thời thơ ấu, khi trẻ sơ sinh bắt đầu sử dụng từ tôi, ám chỉ cái tôi. Cái tôi là trung tâm của lĩnh vực ý thức, nhưng không phải là trung tâm của tính cách, vì nó vẫn phụ thuộc vào bản ngã. Nhân cách. Nhân cách là chiếc mặt nạ chúng ta đeo để phù hợp với xã hội. Chúng ta có thể mô tả nó như là vai trò xã hội mà chúng ta đeo để phù hợp với nó, dựa trên các chuẩn mực và đạo đức. Một ví dụ là định nghĩa về nam tính và nữ tính. Đàn ông hay phụ nữ có nghĩa là gì? Hầu hết các nền văn hóa và tiểu văn hóa đều đề xuất những tiêu chí nhất định cho việc này. Và nhân cách là sản phẩm của việc chúng ta đáp ứng những tiêu chí này để hòa nhập. Nhân cách không gì hơn là một cấu trúc hời hợt về cách chúng ta muốn thế giới nhìn nhận mình. Cái bóng. Cái bóng nằm trong tiềm thức và bao gồm những đặc điểm không mong muốn mà chúng ta đã kìm nén và muốn giữ trong bóng tối. Điều này xảy ra một cách có ý thức cũng như vô thức. Dung cho rằng bóng tối càng ít hiện diện trong đời sống ý thức của cá nhân thì nó càng đen và dày đặc. Tôi trích dẫn, nếu những khuynh hướng bị dồn nén, cái mà tôi gọi là bóng tối, rõ ràng là xấu xa, thì đã chẳng có vấn đề gì cả. Nhưng bóng tối chỉ đơn thuần là những phần có phần kém cỏi, nguyên sơ, chưa thích nghi và vụng về, chứ không hoàn toàn xấu. Nó thậm chí còn chứa đựng những phẩm chất trẻ con hay nguyên thủy, những điều theo một cách nào đó có thể làm sinh động và tô điểm cho cuộc sống con người, nhưng tập quán xã hội thì cấm đoán. Kết thúc trích dẫn, nhiều người thậm chí còn không biết rằng họ có cái bóng. Khi một phần của vấn đề không thể tránh khỏi xuất hiện, họ có xu hướng gạt bỏ nó như thể đó là chuyện nằm ngoài bản ngã họ. Tôi đã tạo một video riêng về cái bóng. Bạn sẽ tìm thấy một liên kết ở đầu màn hình. Anima, animus. Theo Dung, trong mỗi người đàn ông đều có một người phụ nữ và trong mỗi người phụ nữ đều có một người đàn ông.
Cả hai đều ẩn giấu trong phần vô thức của tâm lý. Điều này không có nghĩa là chúng ta có một con người hoàn toàn tách biệt bên trong mình. Thay vào đó, điều này có nghĩa là đàn ông sở hữu những đặc điểm được coi là nữ tính theo truyền thống và phụ nữ sở hữu những đặc điểm được coi là nam tính theo truyền thống. Jung gọi phần nữ tính của nam giới là anima và phần nam tính của nữ giới là animus. Bây giờ chúng ta đã tạo ra bản đồ tâm lý theo ý tưởng của Jung, đã đến lúc nói về quá trình cá thể hóa. Cá thể hóa. Cá thể hóa là sự tích hợp các yếu tố vô thức của tâm lý trong chừng mực có thể vào toàn bộ tính cách. Nhìn chung, quá trình này diễn ra tự nhiên khi chúng ta già đi, nhưng cũng có khả năng kích thích nó bằng các hình thức can thiệp như liệu pháp. Điều này có nghĩa là trước hết, bản ngã phải thừa nhận rằng nó không phải là trung tâm của tâm lý và rằng một phần lớn con người thực sự của chúng ta ẩn náu trong bóng tối của tiềm thức. Nhưng nếu chúng ta hiểu bất cứ điều gì về tiềm thức, chúng ta biết rằng nó không thể bị nuốt trôi. Chúng ta cũng biết rằng việc kìm nén nó là nguy hiểm, vì vô thức chính là sự sống, và sự sống này sẽ chống lại chúng ta nếu bị kìm nén, như xảy ra trong chứng loạn thần kinh. Jung nói, vì vậy, việc biến tiềm thức thành ý thức không bao giờ có thể thực hiện được một cách toàn diện, bởi vì đơn giản là có những vùng trong tâm lý mà chúng ta không thể thâm nhập vào. Một phần của quá trình cá thể hóa là sự hội nhập của cái bóng. Theo nghĩa thực tế, điều này có nghĩa là chúng ta không chỉ nên nhận thức được mặt tối của mình, chúng ta cũng nên kết hợp nó vào tính cách có ý thức của mình. Khám phá tiềm thức có nghĩa là chúng ta phải đưa một số yếu tố không mấy đẹp đẽ trong tính cách của mình lên bề mặt. Như Jung đã nói và tôi trích dẫn, cá thể hóa là một nhiệm vụ cực kỳ khó khăn. Nó luôn liên quan đến xung đột về nghĩa vụ, mà giải pháp đòi hỏi chúng ta phải hiểu rằng ý chí phản kháng của chúng ta cũng là một khía cạnh trong ý muốn của Chúa. Kết thúc trích dẫn, nói cách khác, mặt tối của chúng ta cũng có giá trị như mặt sáng của chúng ta. Một chiều hướng khác là sự đối đầu với phần phản tình dục trong tâm lý của chúng ta, được gọi là anima hoặc animus. Trong nhiều trường hợp, đàn ông không kết hợp các khía cạnh nữ tính của mình theo cách lành mạnh, và điều này cũng đúng với phụ nữ và các khía cạnh nam tính của họ. Rất có thể chúng ta đã kìm nén hoàn toàn bản chất nam tính hoặc nữ tính của mình. Điều này tương đương với việc vứt bỏ cả đứa trẻ lẫn nước tắm. Mục tiêu ở đây là sự kết hợp lành mạnh giữa anima và animus. Điều này thực sự sẽ trao quyền cho tính cách của chúng ta, bất kể chúng ta thuộc giới tính nào. Ngoài ra còn có khả năng hòa nhập không lành mạnh, biểu hiện dưới dạng những khía cạnh có hại và tiêu cực của người khác phái. Do đó, tính nam độc hại có thể là một phần trong hành vi của phụ nữ, và tính nữ độc hại, một điều ít được nói đến, có thể là một phần trong hành vi của nam giới. Khi nói đến cá tính, không có một chuẩn mực nào phù hợp với tất cả mọi người. Vì vậy, mỗi cá nhân phải khơi dậy tiềm thức và quyết định các bước cần thiết. Bởi vì quá trình cá thể hóa về bản chất là một quá trình tự nhiên, nên không thể ép buộc trong một khung thời gian nhất định. Sự tự nhận thức là điều có thể mất cả cuộc đời và có thể không bao giờ hoàn thành trước khi chúng ta xuống mồ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.